Welcome to my video. If you don't subscribe yet, please subscribe for more videos. And don't forget to hit the notification bell. Giúp tích vào tinh hốt một đoạn. Đi thở được ấy đấy. Giọt không đèn luôn hả? Giờ bật lên nè. Nó cho ăn cây. Ngày tay con coi từ lúa lắm còn đó Ăn lỗ không? Ăn bằng gì? Ăn được rồi. Đã ha không được? Đã một cái luôn rồi. Nó cái gì ạ? Đó là lúc tích. Ba này rồi lùi gấp kia. Đặt dưới họ xí không? Thank you for watching. Please subscribe for more videos.